Thơ hay cho bé. Phần 1. Thằng Bờm. Thằng Bờm có cái quạt mo. Phu ông xin đổi 3 bò 9 trâu. Bờm rằng Bờm chẳng lấy trâu. Phu ông xin đổi 1 sâu cá mè. Bờm rằng Bờm chẳng lấy mè. Phu ông xin đổi 1 bè gỗ lim. Bờm rằng Bờm chẳng lấy lim. Phu ông xin đổi con chim đổi mồi. Bờm rằng Bờm chẳng lấy mồi. Phu ông xin đổi 9 xôi. Bờm cười. Đi học đúng giờ. Em đang say ngủ. Quên cả giờ rồi. Chú đồng hồ nhắc. Mau mau dậy thôi. Gà trống dậy sớm. Mèo lười ngủ trưa. Còn em đi học. Đi cho đúng giờ. Lời chào. Đi về con chào mẹ. Ra vườn cháu chào bà. Ông làm việc trên nhà. Cháu lên, chào ông ạ. Lời chào thân thương quá. Làm mát ruột cả nhà. Đẹp hơn mọi bông hoa. Chào kính yêu chào tặng. Chỉ những người đi vắng. Cháu không được tặng chào. Vì sao? Vì sao con cóc? Nó hay nghiến răng. Vì sao con còm? Nó không nhắm mắt. Không có chân có cánh. Mà lại gọi con sông. Không có lá có cành. Lại gọi là ngọn gió. Cái quạt bé như thế. Khi gió ở vào đâu? Biển ngày đêm thét gào. Sao lại không khản cổ? Con vịt con bé tí. Không mẹ, nó không buồn. Mà mẹ mới ra đường. Vì sao con đã nhớ? Cô dạy con. Mẹ mẹ ơi cô dạy. Bài phương tiện giao thông. Máy bay bay đường không. Ô tô chạy đường bộ. Tàu thuyền cano đó. Chạy đường thủy mẹ ơi. Con nhớ lời cô rồi. Khi đi trên đường bộ. Nhớ đi trên vỉa hè. Khi ngồi trên tàu xe. Không thò đầu cửa sổ. Đến ngã tư đường phố. Đèn đỏ con phải dừng. Đèn vàng con chuẩn bị. Đèn xanh con mới đi. Lời cô dạy con ghi. Không bao giờ quên được.